nhiều phương pháp như quay lại bó cơ và quán bình an, rồi giải tâm từ trở lại, nhưng vẫn lúc được lúc không. Vậy con có đủ điều kiện để chuyển sang đề mục thiền tiếp theo hay bắt buộc phải nhuần nhuyễn bao giờ thoải mái để giải tâm từ cho bất cứ đối tượng nào mới được chuyển sang các đề mục hành thiền tiếp theo? Dear Bante, when I radiate loving kindness to the five difficult people, I feel uncomfortable and I don't want to radiate loving kindness to them. Or sometimes I can radiate, but sometimes I can't. And I tried other methods such as return to the muscles and observe the peace, and then come back to radiate loving kindness to them. But still, sometimes it works, sometimes it doesn't. So can I move to the next objects, or do I have to master the skill of radiating loving kindness to anyone before moving on to the next object? That's right. You will have to master loving kindness before you move on to something else. But I think you're missing the main point, that you need to understand that all the beings are the same. So until you perceive there are difference, you will have these problems. As soon as you realize that all beings are actually the same, this problem will not arise anymore. Thì đúng rồi ạ, tức là mình sẽ phải là thành thục tâm từ rồi mình mới chuyển được sang các cái đối tượng khác nha. Nhưng mà mình đang bị thiếu mất một cái phần căn bản. Đấy là mình phải thấy là tất cả những chúng sinh là như nhau á, thì là mình sẽ phải thấy là tất cả là như nhau hết, chứ không phải là có người như thế này, người như thế kia. Can we move to the next question, Monday? Is it answered? Did I answer this one? You can ask the person. Ai là người hỏi câu hỏi ạ? Thì thiền sư hỏi là thiền sư trả lời như vậy là đã hết cái ý mình muốn hỏi chưa ấy? Cái câu cuối thiền sư nói là tất cả những chúng sinh là giống nhau hết á. Thì nếu mà mình vẫn còn thấy sự khác nhau thì câu cuối thiền sư nói nếu mà mình chừng nào mình vẫn thấy cái sự khác nhau á thì mình sẽ vẫn có vấn đề, và mình cần phải thấy là tất cả những chúng sinh là giống nhau hết á. Đó, thì ai hỏi câu này đấy ạ? Thì đã trả lời được hết ý chưa ạ? I think no one answer. So you don't know who asked the question? Yes, I don't know. All right, so that's what we get. Let's continue. Vâng, tại không có tìm được ai hỏi nên mình chuyển sang phần tiếp theo nha mọi người. Con có đọc thông tin về Phật giáo có quan điểm người đồng tính thì không thể tu hành giác ngộ được. Con rất băn khoăn cho những người đồng giới kia. Trong đó có những người con quen biết, tuy xã hội hiện nay khá cởi mở với cộng đồng LGBT, con cũng quen hơn chục người đồng giới và đang tu tập, và con biết trước khi tu tập họ chưa đồng tính, nhưng sau khi tham gia vào nhóm tu tập Phật Pháp thì họ lại trở thành đồng tính. Con muốn hỏi sư để rõ ràng hơn, liệu người đồng giới có thể vẫn quan hệ đồng giới và vẫn tu tập đạt tới niết bàn giác ngộ không ạ? Nếu không thì nguồn tài liệu nào nói thế? Xin sư hoan hỷ. Câu này người hỏi có ở đây không ạ? Câu này người hỏi có ở đây không ạ? Thế viết ở đây thì con đang tạm hiểu là quý vị hỏi là đồng giới có thể là tu tập được thôi, đúng không ạ? Chứ không hỏi cái khía cạnh là đồng giới có xuất gia được không, đúng không ạ? Đây chỉ hỏi về khía cạnh tu tập thôi, đúng không ạ? Thì con sẽ tạm dịch theo hướng như vậy nha. Tại vì dựa vào chữ thì con đang hiểu câu hỏi là như vậy. Dear Bante, I read some documents, some Buddhist documents that the gay people cannot be enlightened. So I am worried for those gay people. I know some of them, and although now the society is more
open to LGBT, and I also know some LGBT people. I know that themselves, some of them, they were not gay before, but after they joined a Buddhist group to practice, then they became gay. So I want to hear your opinion and clarification, whether gay people can obtain nibbana, and if the answer is yes, where can we find the reference? So they became homosexual after they became Buddhists? Yes, that's what is written here. Like they were not gay before, and they were not, homosexual before. After they joined a group of Buddhists to practice, then they became homosexual. Okay. So I would like to explain here, a person who is a homosexual, they find out that they're a homosexual during their life. It's something that occurs naturally at a certain age. It usually is discovered by the person that they're a homosexual by their later teenage years. Like when they're 17, 18, 19 years old, they discover that they're a homosexual. But it of course can happen later, and it can happen earlier. This story seems that these either one or more, we don't really know their number, right? So these people, they somehow found out that they are homosexuals coincidentally at the similar time that they were following Buddha's teachings. But I would like to make very clear that Buddha's teachings does not make you a homosexual. Cái chi tiết sẽ nói về cái chi tiết là trước khi tu tập chưa đồng tính, nhưng sau khi tham gia vào nhóm tu tập Phật pháp thì trở thành người đồng tính ạ. Thì sư giải thích ạ là những cái người đồng tính ạ, thì họ thấy được, họ nhận ra là mình đồng tính vào một cái thời điểm nào đó trong cuộc đời của họ. Thì tức là họ đồng tính sẵn rồi, nhưng mà đến một lúc nào đó thì họ mới nhận ra. Đa số thì nhận ra là mình đồng tính vào cái giai đoạn tuổi teen muộn muộn, như là 17, 18, 19 tuổi. Nhưng mà có những người thì họ nhận ra điều đó sớm hơn, và cũng có những người thì họ nhận ra muộn hơn. Thì đó, thì cái trường hợp này là tình cờ khi mà bắt đầu tu tập thì họ nhận ra là mình là người đồng tính thôi, họ nhận thức ra là mình là người đồng tính thôi, chứ không bao giờ có câu chuyện là đi tu Phật rồi khiến mình trở nên đồng tính, không có đó. Yes. Dạ, có ai có thắc mắc gì về cái Now, it's a little harder to say whether homosexuals can become enlightened or not, because our scriptures do not necessarily reject the fact that homosexuals can become enlightened. Moreover, I personally would be inclined to the possibility that they can become enlightened, because they are actually allowed to become monks. It's something that's not very famous because people don't like that, but that's the way how our scriptures are. Actually, homosexuals can become monks. If their sexual organs are healthy, then whatever is their mind, it doesn't really matter. In the discipline of monks, we are not allowed to ordain those who have physical deformities or abnormalities. But if they're physically totally fine, physically totally normal, then we can ordain them regardless of what their mind is doing. The necessity for their mental health is just that they're able to answer the entrance questions, such as, did your parents give you permission? And they say yes. Do you have any debt? They say no. Are you a human? They say yes, and so on. So they need to be able to answer those questions and understand them. If they can do that, they can become monk. No problem. Thì cũng rất là khó để mà nói là người đồng tính thì có tu tập giác ngộ được hay không. Nhưng mà trong kinh điển thì không có chối bỏ cái khả năng là người đồng tính có thể tu tập giác ngộ được. Bởi vì là
theo như kinh điển thì người đồng tính thì vẫn có thể xuất gia làm nhà sư được. Đó. Thế cho nên là sư thì sẽ nghiêng về hướng là người đồng tính hoàn toàn vẫn có thể chứng ngộ được, bởi vì người đồng tính thì được phép xuất gia mà. Nếu như trong trường hợp là họ có một cái nam căn bình thường mạnh khỏe thì họ vẫn có thể xuất ra được, mà không phụ thuộc vào những cái gì ở trong tâm của họ. Đó, tức là chỉ cần là cái phần thân của họ, cái phần thể chất của họ là có nam căn bình thường, và cái nam căn của họ không có bị dị tật, hay là không có bị biến dạng, và không có bị dị tật, không có gì bất thường, thì họ có thể xuất gia mà không phụ thuộc vào những cái gì trong tâm họ. Về cái mặt sức khỏe của tâm, sức khỏe tinh thần của tâm để mà xuất gia được thì điều kiện chỉ là họ có thể nghe hiểu và trả lời những cái câu hỏi như là bố mẹ bạn có đồng ý cho bạn đi tu không, bạn có khoản nợ nào không, và bạn có phải là người không. Đó, thì nghe hiểu được những câu hỏi đó là được. Okay. Yes, Bente. So we move to the next question. Okay. How many questions do we have? Hôm nay có mấy câu hỏi nhà Thắm ơi? Nhìn hơi chị với hơi khó cuộn này. Dạ, em xem. Hai câu vừa rồi trả lời rồi là còn 4 câu chị ạ. 4 câu nữa chị ạ. 4 câu nữa, ok. We have another 4, Bante. Okay. Dear Bante, when I từ chị đang bị nhảy, khó nhìn quá, cái sheet này khó nhìn quá. Dear Bante, when I observe dạ thưa thiền sư, trong quá trình hành thiền con thấy sự vô ngã trên thân tâm. Cho con thắc mắc, nếu tất cả vô ngã thì cái gì đi luân hồi từ kiếp sống này sang kiếp sống khác? Dear Bante, during meditation I noticed there is no self on the body and the mind. So my question is, if there is no self, so what is being rebirth from this life to the next life? If there is a cause, there is an effect. So we do not need to have anything that would stay and be reborn for the next life. If there is the sufficient or any craving for existence of yourself, for non-existence of yourself, or for sensual pleasures, then that is a condition for continued arising of your mind and the body in the next life. Thì nó có cái quan hệ nguyên nhân và kết quả ấy, chứ không cần phải là có một ai đó ở lại đó để mà đi tái sinh, không cần phải có một ai đó hay cái gì đó ở lại đó để mà đi tái sinh cả, mà chỉ là quan hệ nhân quả thôi. Và khi nào mà vẫn còn dục ái, tức là cái tham ái về dục lạc ấy, hữu ái và vô hữu ái, tức là vẫn còn một trong ba cái ái này, thì cái kết quả sẽ là cái dòng tâm thức nó vẫn cứ tiếp tục thì vẫn sẽ có cái sự sinh lên và diệt xuống của danh và sắc thôi ạ, của phần thân và tâm thôi ạ. Tại sao có những người ác mà vẫn giàu, vui vẻ và đầy đủ? Có người nói rằng do họ còn đang được hưởng phước từ các kiếp trước, chưa tới lúc trả quả. Nhưng con thấy điều này không hợp lý. Vì nếu họ đã có nhiều phước như vậy thì kiếp trước họ phải rất siêng làm thiện, mà cái tâm siêng làm thiện như vậy, tại sao kiếp này tâm của họ lại trở nên xấu ác như vậy được? Why there are rich people, why there are evil people who are rich and happy? They say that because they are enjoying the merit of their previous lives, and their bad karma hasn't shown the results yet. But I think it's not reasonable, because to enjoy this such merit in this life, so in the previous life they must have been a very good, they must have done a lot of good deed. So with such good mind,
how come that their mind is so bad in this life? So you're asking me how come that people who enjoy sensual pleasures can be evil? Yes, because he say that there are some people who are evil but rich. But in order to be rich and happy, then they must have had wholesomeness in the previous lives. So why they had such wholesomeness in the previous lives to do such great merit, and now they become evil? I think it's because of greed and hatred. So when there is a condition for greed to arise, then greed arises. When there is a condition for hatred to arise, then hatred arises. If you're unlucky and those conditions arise, well, then you will have more greed and hatred. If you're lucky and those conditions do not arise so much, then you will not have so much greed and hatred. So maybe in their previous life, they were lucky so that those conditions did not arise that much. And this life, they're not so lucky, those conditions arise more. The solution is to remove the potential for greed, hatred, ignorance to arise. Thì thực ra là vì nguyên nhân là do tham và sân đó. Khi mà tham á, nó có đủ nhân duyên thì nó sẽ tăng trưởng cái tâm tham, và sân khi mà có nhân duyên á, thì nó cũng tăng trưởng cái tâm sân. Thì có thể là khi nào mà mình không có may á, thì sẽ gặp nhiều cái nhân duyên để mà tham sân nó tăng trưởng, và khi nào mình may mắn thì sẽ có ít cái nhân duyên thì tham sân nó không tăng trưởng vậy thôi. Thì có thể là cái người đó là cái tiền kiếp của họ là họ may mắn, cho nên là cái nhân duyên họ không gặp những cái nhân duyên để tham sân của họ nó phát triển. Còn kiếp này thì họ lại không may, cho nên cái tham sân là nó bị tăng lên. Thế cho nên cái giải pháp á, thì sẽ là làm thế nào để mà loại bỏ đi được cái tiềm năng để mà tham sân si. Cái giải pháp ấy thì sẽ chỉ là làm thế nào để loại bỏ đi được cái tiềm năng của tham sân si, nói cho sanh ra thôi. Yes. Bante, can you clarify further what should we do so that we are lucky, so that we won't meet with conditions where our greed and hatred arise? Maintain a lot of good friends who work hard according to Dhamma. But in the end, you will probably fall into a condition where your greed, hatred, ignorance will arise. Maybe not this life, maybe not the next life, but in the future it will surely happen again. So the understanding should arise that there is a problem in this world, and you work hard to become enlightened, and you get free from this world, which is so unreliable and unpredictable. Thì con có hỏi thêm là vậy thế thì làm sao để mà may mắn, làm sao để mà mình may mắn, mình không gặp những cái hoàn cảnh, những cái điều kiện nhân duyên để mà tham sân của mình nó khởi sinh. Thì sư nói là cái giải pháp là có thể là mình có một cái người thiện bạn hữu, một người bạn tốt ạ, mà người mà đang rất là tinh tấn trên con đường đạo. Thế nhưng mà rồi cuối cùng thì tham và sân nó cũng sẽ khởi sinh thôi. Tham và sân và si nó cũng vẫn sẽ khởi sinh thôi. Có thể là nó không khởi sinh vào trong cái kiếp sống này, và ngay cái kiếp sống sau nó cũng chưa khởi sinh. Thế nhưng trong tương lai á, thì chắc chắn là một lúc nào đấy nó sẽ trổ sanh ra thôi. Vì thế cho nên là mình phải hiểu, mình phát triển được một cái hiểu biết, cái nhận thức rằng là cái thế giới này á, là nó có vấn đề, và mình cần phải nỗ lực tinh tấn để mà chứng ngộ giải thoát, thì mình mới có thể tự do thoát khỏi thế giới này được. Bởi vì cái thế giới này thì là nó không có đáng tin cậy và không có biết trước được. Yes, Bante, thank you. The next question, câu hỏi tiếp theo.
Tự kỷ ám thị là cái gì ạ? Giữa tưởng tượng, tự kỷ ám thị và bản chất thật của thế giới. Câu này là của ai ạ? Con không hiểu rồi ạ. Ờ. Con không hiểu câu số 22 đó. Có ai ở đây thì ai hỏi câu thưa sư phân biệt giữa tưởng tượng, tự kỷ ám thị và bản chất thật sự của thế giới. Thì là cái gì ạ? Ai ở đây thì giải thích giúp con cái câu này nha. Con xin phép chuyển sang câu 23. Con giải tâm từ theo hướng dẫn của Ngài hiện khá bén nhạy với thời gian, không chỉ trong thời thiền mà cả ngoài thời thiền. Ví dụ như định dậy thì con sẽ dậy được chính xác, dù là chợp mắt hay ngủ dài qua đêm, đồng thời các ác tâm cũng không còn nổi lên. Câu hỏi của con là con có nên tiện đà học giải tâm bi hỷ xả để luyện phẩm chất không? Nếu có thì cách thực hiện tâm còn lại như thế nào? Dear Bante, when I radiate loving kindness according to your instruction, I master the timing skill, not in the meditation, but even outside meditation. For example, when I want to get up, I will get up at exactly that time. When I want to take a 10 minutes nap, or I want to have a long sleep through the night, I can master the timing. And I see that the unwholesome mind does not arise. So my question is, should I also practice compassion, mutual joy, and equanimity to practice? And if yes, how should I do that? I don't think I understood. Can you please summarize the question? Like after radiating loving kindness according to your instruction, then he can master the timing, like both in the meditation, the timing of the sitting, or the timing of his sleep. Yeah, so should he or she also practice meditation or on radiating compassion, mutual joy, and equanimity? And if yes, how does she do it? Not in this retreat. In this retreat, you need to follow the instruction that you receive from your assistant teacher. As for the practices of compassion, mutual joy, and equanimity, that I may teach in retreat 3.0. But at this moment, we did not even start with retreat 2.0. So I think it's good for you if you can master loving kindness. And then if you want to practice these other special techniques, you would probably have to ask me for private discussion, and I will help you. But this is not exactly the curriculum that I personally suggest. I suggest that you start with loving kindness, master loving kindness for all beings, continue to do insight, and get free from suffering. If that still doesn't work, or if it works, then in order that you can help others, you also need to understand meditation on the Buddha's qualities, on color discs, on death, on breath, so that you can help others in their practice. And then if you master that, then you can go deeper into the variations of these main meditation practices. So, for example, loving kindness is the main meditation practice in the so-called 4 Brahma Viharas, or noble dwellings. And you can develop your skill into the similar practices, namely compassion, altruistic joy. Equanimity is not as similar to loving kindness as is compassion and altruistic joy, but equanimity builds on the 3.
Likewise, when you master meditation on qualities of the Buddha, it is then easier to meditate on qualities of the Dhamma and of Sangha. As soon as you master meditation on white color, it is much easier to meditate on blue color, yellow color, red color. So this is an orange color. So this is the way how you can gradually progress. But again, if you think that you definitely need to practice compassion and altruistic joy and equanimity as soon as possible, you can contact me privately and we'll see if you can manage to do that. But did you say meditation 30 for the 30? Are you referring to the 20 and the 30 retreat? Sorry? You said meditation retreat 30, right? Were you referring to the 13 retreat? 30 retreat? Were you referring to the counting? I don't understand. Tutam understands. Tutam, can you please explain it to Chanlin? Yes, yes, vâng. Dạ chị ơi, cái câu hỏi của cái câu của ngài ý nói rằng là cái tên của cái khóa thiền đó là khóa thiền chuyên sâu cấp 3.0, nên là chị cứ dịch như vậy. Okay. Thì nếu mà mình mà muốn có một cái hướng dẫn riêng á, thì mình phải gặp riêng thiền sư để mà mình hỏi á, chứ mình không có tự ý chuyển như vậy. Bởi vì là cái đó thì nó không phải là trong giáo án. Cái giáo án của khóa thiền này là thiền tâm từ. Giáo án của khóa thiền này là mình phải thiền tâm từ rồi giải tâm từ tất cả chúng sinh, và sau đó thì mình thực hành thiền tuệ đó, mình thực hành về thiền tuệ. Và như vậy tức là mình sẽ bắt đầu theo cái giáo án là mình sẽ bắt đầu bằng là tâm từ, và sau đó thì mình mới chuyển sang tâm từ cho tất cả chúng sinh, rồi để mà phát triển lên thành thiền tuệ để có thể giải thoát khỏi những cái đau khổ. Thì cũng có những cái phương pháp thiền khác, ví dụ như là về niệm ân đức Phật này, hoặc là thiền về cái đề mục các cái màu sắc này, các cái đĩa màu trắng này, hoặc là các màu sắc, hoặc là có các cái phương pháp khác nữa. Thế nhưng mà trong các cái thiền về tứ vô lượng tâm ấy, từ gọi là 4 phạm trú ấy, tứ vô lượng tâm, thì cái việc mà phát triển một cái kỹ năng đầu tiên thì những cái tâm còn lại thì nó cũng khá là giống nhau, đó tâm bi và tâm hỷ ấy. Thì khi mà mình thành thục được tâm từ rồi thì mình chuyển sang tâm bi và tâm hỷ, thì nó cũng tương tự như vậy. Như là với tâm xả thì nó sẽ không giống nhau như là từ bi và hỷ giống nhau. Thế nhưng mà tâm xả thì nó cũng xây dựng được trên cái nền là tâm từ bi và hỷ. Thế cũng giống như là khi mà mình thành thục cái niệm ân đức Phật rồi thì sẽ rất dễ để mà mình chuyển sang niệm ân đức Pháp và ân đức Tăng. Hoặc là mình mà thành thục cái đề mục màu trắng rồi ấy, thì khi mà mình chuyển sang đề mục màu xanh hay là màu đỏ thì nó rất là đơn giản ạ. Thì trong cái giáo án của khóa thiền này thì là sẽ chỉ là thiền tâm từ thôi. Đây là khóa thiền ở cái cấp độ 2.0 á, thì là giáo án là như vậy. Còn những cái tâm kia thì sư sẽ hướng dẫn ở cái khóa thiền cấp độ 3.30 á, 3.0. Thì nếu như mà nếu mà quý vị hỏi mà vẫn có một cái thôi thúc là bắt buộc là muốn tập thực hành cái bi hỷ và xả, thì phải liên hệ riêng với sư để sư cho cái hướng dẫn riêng, hay là cái hướng dẫn cá nhân cho riêng mình ạ. Okay. Yes, Bante. Do you think that the question was answered, or do you think I'm still missing something? I think the question is answered, Bante. Okay. Thế là mình sẽ chuyển sang câu tiếp theo này. Người tu tập, ngoài tu tập trong các thời thiền giải tâm từ có thể áp dụng hiệu quả nào ngoài thực tế cuộc sống? Ngoài tự giải tâm từ có thể có những cái áp dụng
hiệu quả nào. Apart from our meditation session, radiation of loving, how can we radiate loving kindness effectively in real life? In mind, speech, and body. You need to maintain your loving kindness in mind, speech, and the body, not just during your meditation. So throughout the day, you're thinking, how can I support someone else in their health, happiness, and long life? What can I do so that another person's needs are fulfilled? Also, what is very helpful is to listen. Rather than immediately provide suggestions, you listen to what the other person really needs so that your help effectively supports and supplies what they need, rather than causing trouble by your help. Still, your help, even though it causes trouble, is actually very meritorious. It's good, but it's not that, satisfactory. You may not be that satisfied when you see that another person suffers after your help. So it's better to listen what the other person needs and investigate. The Buddha said that a donation of a wise person is done after investigation. So you need to ask first what the other person needs. How do they need it? What for do they need it? You don't have to ask that person, okay? You just need to investigate. The Buddha doesn't say who you have to ask. You can ask someone else about this person, or you can really watch what this person really needs. But it's good to listen, to ask the person what they need, and let them tell you more details and more details. So some people think that they need something, but actually they need something else. Okay. There are people who think that they need to drink alcohol. But do they really need to drink alcohol? Maybe they just need to have a peaceful family, or they need to have more security in terms of their money, or they need to have a plan how to achieve peace in their home, or how to pay their debts. So you need to listen. You cannot just say, okay, that's what you need, so I'll give it to you. And it's very common that people see, oh, these beggars, they need alcohol, I'll give them alcohol so that they're happy. But that doesn't really fulfill their needs. Okay? It gives them what they say they want, but not really what they really need. So we need to be careful. If you want to radiate loving kindness, you need to listen to others, and you need to study. You have to get a lot of degrees at a university. You need to have a lot of friends. You need to read a lot of books and study and study and study, so that when you help, so that when you practice your loving kindness in your daily life, it is very successful and it invigorates you. It makes you stronger and more enthusiastic to do even more of your loving kindness. And of course, it's much easier to do loving kindness to people when they love you. It is a little more difficult when the people don't love you. So you want to maintain very good relationships with people so that your loving kindness is continuous and easy. Hỏi về cái cách để làm sao mà mình áp dụng tâm từ hiệu quả ngoài thực tế cuộc sống, thì thiền sư trả lời là áp dụng thông qua thân, khẩu, ý ạ. Tức là thân qua tâm này, qua lời nói và qua cả thân mình nữa. Thì suốt cả ngày dài á, là mình sẽ duy trì được cái tâm từ, cái tâm từ này, và mình sẽ luôn có câu hỏi là làm sao để mà mình giúp đỡ được người khác, để cho họ được khỏe mạnh hơn, được hạnh phúc hơn, và họ được sống lâu hơn đó. Nhưng mà khi mà mình giúp đỡ ấy, thì trước khi mình giúp đỡ thì mình cũng cần phải nghe xem là nhu cầu thực sự của họ là họ cần cái gì. Thì cái sự giúp đỡ của mình nó mới không gây ra rắc rối cho họ. Bản thân cái việc là muốn giúp người khác thì nó đã là một việc tốt rồi, mà mình đã có phước rồi. Khi mình muốn giúp người khác là mình đã có phước rồi. Thế nhưng mà nếu mà mình giúp họ xong mà lại còn khiến họ khổ hơn thì mình cũng sẽ không có hoan hỉ, không có vui về cái kết quả của công việc mà mình làm đâu. Thế cho nên là mình
Đức Phật có nói là cái sự bố thí của người có trí là sự bố thí sau khi mà thẩm sát. Như vậy tức là mình sẽ phải hiểu được cái nhu cầu của họ, lắng nghe được nhu cầu của họ là thực sự là họ muốn gì rồi mình mới giúp. Thì mình cũng có thể hỏi họ xem là họ cần gì. Và Đức Phật cũng không có nói là mình nên hỏi ai cả đâu ạ, không phải là cứ nhất thiết là muốn tìm hiểu cái nhu cầu của người đó là phải hỏi đúng họ. Mình có thể hỏi một người khác nữa. Hoặc là mình cũng có thể quan sát để xem là cái thực sự nhu cầu của họ là gì. Và hoặc là mình cũng có thể hỏi chính họ, rồi mình lắng nghe, rồi mình lại hỏi thêm về các cái chi tiết. Vì đôi khi họ nói là họ cần cái này, thế nhưng mà thực sự cái họ nói là họ cần không phải là cái mà họ thực sự cần đâu. Ví dụ như một người họ nghĩ là họ cần uống rượu, thế nhưng mà cái nhu cầu thực sự bên trong của họ không phải là để uống rượu, không phải là cần uống rượu, không phải là cần chất cồn, mà nhu cầu thực sự của họ có khi chỉ là muốn có một gia đình bình an, hay là có một cái giải pháp nào để có thể trang trải nợ nần thôi. Đó. Chứ mình nói là cái tên ăn xin kia là cần rượu. Đó. Nhưng mà thực sự là rượu không phải là thứ mà anh ta thực sự cần. Thế cho nên là mình sẽ phải cẩn thận khi mà tìm hiểu cái nhu cầu. Đó. Thì để mà có thể giải được tâm từ, có được tâm từ trong cuộc sống hàng ngày thì mình cũng phải học rất nhiều. Mình cần phải có bằng cấp, mình cần phải đọc rất là nhiều sách, và mình cần phải có rất là nhiều bạn bè. Thì cái sự giúp đỡ của mình, tâm từ của mình áp dụng trong cuộc sống hàng ngày nó mới có thể có sự thành công. Và khi mà mình có sự thành công thì nó càng khích lệ mình để mình làm tốt hơn nữa. Và một điều nữa đó là khi mà mình giải tâm từ, thì nếu mà mình mà yêu quý một người thì để mà có tâm từ với họ thì rất là dễ, nhưng mà khi mà mình đã ghét một ai rồi thì rất là khó để có tâm từ với họ. Thế cho nên là một cái yếu tố nữa đó là mình cần duy trì một cái mối quan hệ tốt với mọi người nữa. Yes. Thắm ơi, cái tự kỷ ám thị là cái gì đấy? Bây giờ câu này hỏi lại sau hay là chị dịch luôn thì chị hiểu nhỉ? Dạ cái câu này thì ở phía phần sau á chị, cái ví dụ nó làm rõ câu hỏi á, thì chị cứ đọc Trong cái quá phần. trình thiền có rất nhiều kết luận hay sự nhận ra sau khi thiền là do con có kiến thức, có kinh nghiệm từ quá khứ và sự tưởng tượng để con suy luận, chứ không phải nhận biết được sự thật. Con thấy nghi ngờ về kết quả đó, nên cần hiểu hơn để nhìn đúng đắn và trung thực về sự thực hành của mình. Xin tri ân sư rất là nhiều. Dear Bante, during meditation, I draw some conclusion or understanding, but it is based on my previous experience and knowledge, and together with my perception, my imagination, so that I draw the conclusion rather than I really realize the truth. So I doubt that what I realize through meditation is based on my previous knowledge, and rather than I really realize the truth as it is. So I'm not sure I understand. So she has some visions or she has some ideas and she's not sure whether those ideas are true? No, the question is, through meditation, she draws some conclusion, some understanding, but she wonders whether that understanding is the fruit, is the result of the meditation that helps her realize the nature of the truth, or is it that she's just drawing conclusion based on her previous knowledge, experience, and perception? So how to clarify the two things? So she will have to apply mindfulness so that she can know that. And second, she needs to report it to the teacher, and then the teacher will realize or ask her further to find out whether that's knowledge just coming from her previous study or whether it's wisdom that's based on her experience.
Vâng, thì cái câu hỏi này con đang hiểu ý là khi mà hành thiền thì người hỏi là nhận ra được một số cái bản chất về sự thật, nhưng người hỏi thắc mắc là băn khoăn là không biết là cái nhận ra này là do kết quả của thiền tập mà họ họ hiểu ra, họ nhận ra, hay là họ dựa trên những cái kiến thức kinh nghiệm cũ của bản thân họ mà họ kết luận ra như vậy. Thì sư nói á, là mình sẽ cần phải có chánh niệm. Thứ nhất là mình cần phải có chánh niệm. Cái lúc đó thì sẽ giúp mình làm rõ được là đây là từ kinh nghiệm quá khứ hay là do cái sự nhận ra nhờ hành thiền. Và một cái điểm nữa đó là mình nên tìm gặp người thầy và mình sẽ hỏi, mình sẽ nói lại với người thầy, và khi đó thì người thầy sẽ hỏi thêm những cái câu hỏi nữa, người thầy đưa ra những cái câu hỏi thêm nữa, và người thầy sẽ chỉ ra được là cái này liệu rằng nó thực sự là do cái học hỏi cái kiến thức cũ của mình, hay là do cái trí tuệ mà mình đạt được qua thiền. Yes, Dante. Okay. Hết rồi Thắm nhở? Dạ. Bây giờ chị thỉnh ngài chờ để quý vị đại chúng xin giới, quý thiền sinh xin giới nhưng mà tiên xong mình chuyển qua cuộc họp là phụ tá chị ạ. Xin giới ai hả em? Xin giới sư hay xin giới? Hay là mình cứ xin giới ngài, nếu mà ngài nói là dạ chị. Dear Bante, could you kindly give us 3 refuges and 8 precepts before moving to the meeting with the assistant teacher? Now, you mean? Yes, because after this meeting, there will be meeting with assistant teacher. I actually have another meeting after those 10 minutes, so I can't. But I thought that the nuns are giving you 10 precepts before we meet here. Thế lúc đầu giờ là các cô chưa cho giới đúng không? Sư cô chưa cho Dạ, giới đúng không? bình thường là do ngài nói là sau pháp thoại xin giới thôi. The nuns would normally give precepts after the Dhamma talk. After the meeting. Okay. Okay. Yeah, we need to have meeting with the assistant teachers very fast, and then I have some other meeting somewhere else. Yes. Thank you everyone for So coming. we do it now. Yes. May you be happy, may you be healthy, and may you be successful in everything you do. Sādhu, Sādhu, Sādhu. Dạ, 10 phút nữa là sư phải đi rồi ạ. Sư có cuộc họp khác nữa rồi, nên cái buổi họp với trợ giảng là phải diễn ra nhanh ạ. Tại 10 phút nữa sư phải đi rồi ạ. Nguyện chúc quý vị luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và thành công trong mọi việc quý vị làm.